Hoa Kiển Duy Anh xin mến chào cả nhà. Hôm nay mình chia sẻ cách làm món bánh bao chiên, một món ăn đường phố được rất là nhiều người ưa chuộng. Món này chúng ta có thể dùng để ăn sáng hoặc là ăn xế cũng rất là ngon và lại chắc bụng nữa. Bánh được nhồi kỹ nên bánh mềm và thơm, vỏ bánh chiên vừa phải không quá cứng, ăn mềm mềm vừa miệng lắm. Các bạn làm theo cách của mình thì để cả ngày ăn vẫn ngon, vỏ bánh không bị cứng. Mỗi lần mình làm thì con gái của mình ăn thay cơm luôn đó cả nhà. Món này ăn không đã ngon, chúng ta có thể chấm thêm một ít tương ớt sẽ ăn càng cuốn hơn nữa đó cả nhà. Với cách làm khá đơn giản, nguyên liệu các bạn có thể mua ở chợ hoặc là siêu thị ở bất cứ nơi nào cũng có. Không mất quá nhiều thời gian, chúng ta sẽ làm ra được một món ăn đường phố rất là thơm ngon, kể cả người lớn và trẻ em đều thích. Với thành phần nguyên liệu đơn giản bao gồm bột mì, thịt băm, củ sắn, nấm mèo, trứng cút và trứng muối. Bây giờ chúng ta cùng bắt tay vào làm nha. Trứng muối các bạn mua về, chúng ta tách lấy lòng đỏ. Sau đó mình sẽ ngâm trứng muối qua rượu nấu ăn khoảng 5 phút. Công đoạn này giúp loại mùi tanh của trứng, đồng thời giúp lòng đỏ trứng lên màu đẹp và có độ dẻo ngon khi chín. Sau đó mình mang trứng muối đi rửa sạch và mang đi hấp chín. Tiếp theo chúng ta mang 100g mộc nhĩ đem đi ngâm nước sôi. Mình ngâm nước nóng cho nấm nhanh nở. Nếu các bạn có thời gian thì chúng ta có thể ngâm bằng nước lạnh nha. Và khi nấm nở rồi thì mình đem rửa sạch và mang nấm đi băm nhuyễn. Củ sắn mình đem đi gọt vỏ và chúng ta cũng đem đi băm nhỏ. Các bạn có thể xắt sợi hoặc băm nhỏ đều được nha. Các bạn lưu ý là củ sắn nó có nhiều nước nên chúng ta phải vắt cho kiệt nước trước khi chúng ta đem xào nhé. Củ sắn chúng ta đã băm nhuyễn rồi, nấm mèo chúng ta cũng băm nhuyễn, trứng cút chúng ta đem đi luộc và lột vỏ. Trứng muối thì mình đã hấp chín rồi và mình có khoảng 200g thịt nạc xay ở đây. Phần thịt xay chúng ta có thêm một ít mỡ trong thịt xay nha cả nhà để cho thịt nó mềm. Bây giờ mình sẽ đi xào phần nhân bánh. Mình bắt chảo lên và phi thơm tỏi và hành củ băm nhuyễn. Tiếp theo chúng ta cho thịt nạc xay vào. Mình đảo đều cho phần thịt nạc xay này tơi ra và cho thịt săn lại. Tiếp theo mình cho phần mộc nhĩ băm nhỏ lúc nãy vào. Mình cũng xào cho nó chín thêm một chút. Mình đảo cho thịt và mộc nhĩ hòa quyện với nhau. Và chúng ta sẽ cho thêm củ sắn băm nhỏ lúc nãy vào cùng. Mình cũng đảo đều cho tất cả nguyên liệu hòa quyện với nhau. Khi xào thì các bạn nhớ chỉnh lửa vừa thôi nhé, đừng có để lửa quá lớn, nó sẽ dễ bị khét phần nhân đấy. Và cuối cùng chúng ta sẽ nêm gia vị cho cái nhân vừa ăn nha cả nhà. Mình cho vào 2 muỗng cà phê bột nêm, 3 muỗng cà phê đường, nửa muỗng canh nước mắm, 2/3 muỗng cà phê muối, tiêu xay 1 muỗng cà phê. Các bạn xào nhân cho chín và chúng ta sẽ nêm nếm lại vừa ăn theo khẩu vị của gia đình mình. Nếu các bạn thích ăn nhân có hành lá thì chúng ta có thể xắt mỏng hành lá và bỏ vào sau cùng. Nhà mình thì không thích ăn, chỉ thích ăn phần nhân như vậy thôi. Tiếp theo mình sẽ đi nhào bột. Chúng ta chuẩn bị 400g bột mì đa dụng. Các bạn mua bột mì số 8 hiệu nào cũng được hết nha. Các bạn nhớ chừa lại một ít bột mì để làm bột áo nha. Mình thêm vào bột mì nửa muỗng cà phê muối. Muối sẽ giúp cho bột được mịn màng hơn và sẽ duy trì độ ẩm cho bánh sau khi chiên nướng, giúp bánh mềm và giữ được độ tươi ngon lâu hơn. Mình cho vào trong bột 3 muỗng cà phê đường. Đường cát sẽ giúp cho vỏ bánh có vị ngọt nhẹ, không quá bị lạt lẽo. Mình trộn đều để cho đường và muối hòa quyện vào với bột. Mình cho 2 muỗng cà phê dầu ăn vào trong bột. Dầu ăn cũng giúp cho bột mềm mịn hơn. Với 400g bột mì thì chúng ta dùng khoảng 300ml nước ấm. Bạn có thể thay nước ấm bằng sữa tươi không đường để giúp cho bột được thơm ngon hơn nhé. Bước đầu thì mình cho khoảng 200ml nước vào trước và chúng ta trộn đều. Các bạn đừng cho hết một lần nha, mình cho từ từ để điều chỉnh được độ dẻo mịn của bột. Bạn trộn bột mì bằng nước thường cũng được. Tuy nhiên mình thấy trộn bột mì bằng nước ấm sẽ giúp cho bột mềm mịn hơn. Nước ấm mình dùng trộn bột mì là khoảng 60 đến 70 độ C đó cả nhà. Mình cho hết 200ml nước ấm vào và mình trộn đều, sau đó mình sẽ dùng tay để nhồi bột. Tỷ lệ nước trong bột thì khoảng 100g bột chứa khoảng 60 đến 70% gram nước. Nó không có tỷ lệ chính xác, nó còn ảnh hưởng vào từng loại bột cũ mới khác nhau nữa cả nhà. Sau một lúc nhồi thì mình thấy bề mặt bột nó còn xơ cứng thì mình cho thêm một ít nước ấm vào và mình nhào tiếp tục.
Nếu mình làm bánh với lượng bột nhiều hơn thì các bạn có thể nhồi trên một mặt phẳng cho nó dễ nha. Mình nhồi đến khi thấy bề mặt của bột dẻo mịn và không dính tay là đạt đó cả nhà. Đây các bạn nhìn bề mặt của bột đã mịn rồi nè cả nhà. Nó mịn như vậy thì mới được, chứ nếu mà cái bề mặt nó còn thô thì có nghĩa là bột bị thiếu nước nha cả nhà. Làm bánh bao chiên này thì các bạn nhào nhanh thôi, chúng ta không cần nhồi lâu đâu, và chúng ta cũng không cần ủ bột nữa. Bột mình nhồi xong rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến khâu tạo hình của bánh. Mình áo bột lên tay và lên mặt phẳng để bột. Sau đó mình sẽ chia bột ra làm 2 hoặc là 3 phần. Mình kéo dài và lăn bột thành hình trụ. Tiếp theo mình sẽ chia bột thành từng phần nhỏ. Mình lấy từng phần bột nhỏ nặn thành hình tròn. Sau đó dùng tay ấn dẹt hai mặt và dùng thanh cán bột để tạo hình tròn cho bánh. Nếu bạn không có cái thanh này thì chúng ta có thể dùng chai thủy tinh để cán bột cũng được nha. Mình làm ở nhà ăn thì mình thích cán bột mỏng thôi. Ở ngoài mình thấy người ta cán bột dày lắm. Cán mỏng như vậy nè cả nhà. Bây giờ mình sẽ để nhân bánh vào. Và mình gấp 4 mí của mép bánh lại, xong sau đó chúng ta gấp tiếp 4 mí sau. Mình miết tay nhẹ để cho các mép bánh lúc nãy nó ép sát lại với nhau. Và cuối cùng mình nắn cho bánh tròn lại. Và thoa thêm một ít bột áo ở dưới bánh để đặt bánh xuống khay không bị dính. Kích thước bánh lớn nhỏ thì tùy theo sở thích của mình. Nếu các bạn thích ăn nhân nhiều thì có thể chia cục bột to một chút nha. Hôm nay mình làm bánh hai loại nhân, một cái là nhân trứng cút và trứng muối, còn một cái là nhân trứng cút không. Mình có thể thay trứng cút bằng trứng gà cũng được nha. Trứng gà thì chúng ta có thể cắt đôi hoặc cắt làm tư cũng được. Mình tạo hình bánh xong rồi, bây giờ mình chuẩn bị đem bánh đi chiên. Mình bắt chảo lên bếp, đổ dầu vào sao cho bánh được chiên ngập dầu. Tiếp theo mình đợi cho dầu sôi già, nó lên tim lăn tăn như vậy nè, mình sẽ cho bánh vào. Các bạn nhớ chỉnh lửa nhỏ nhất thôi nha. Lửa nhỏ thì bánh mới chín từ từ và vàng đều được. Để bánh vào và bạn nhớ trở đều tay nha, chứ không thôi nó sẽ khét ở bên mặt bên dưới á. Mình sẽ chiên bánh đến khi vàng đều thì vớt ra. Bây giờ bánh đã chín vàng đều rồi, mình vớt ra để cho ráo dầu. Sau đó mình sẽ chuẩn bị một cái rổ và có lót giấy thấm dầu. Và mình sẽ để bánh qua bên này. Chẳng mấy chốc, món bánh bao chiên thơm ngon đã hoàn thành rồi đây cả nhà. Mẻ bánh thơm phức, tuyệt vời từ hình thức đến hương vị. Bánh mình làm ở nhà vừa thơm ngon vừa đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho cả gia đình nữa. Đảm bảo bạn mà làm là cả nhà sẽ yêu cầu bạn làm món này hoài luôn đó.
Lớp vỏ bánh vàng giòn, còn phần nhân thịt bên trong thì đậm đà hương vị và cực kỳ hấp dẫn. Nhân đầy đặn với thịt, mộc nhĩ, củ sắn, trứng cút và trứng muối. Khi ăn bạn sẽ cảm nhận được vỏ ngoài giòn, trứng muối béo ngậy cùng thịt ngọt thơm. Bánh ngon nhất là được thưởng thức ngay khi còn nóng vào những lúc đang đói bụng. Món bánh này hứa hẹn sẽ là bữa xế tuyệt vời, giúp bạn và gia đình nạp thêm năng lượng để tiếp tục làm việc, học tập, vui chơi. Cách làm bánh cũng khá đơn giản, chúc các bạn làm thành công nha. Còn bây giờ mình xin tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo. Đừng quên like, share và đăng ký kênh để theo dõi mình nha. Xin